Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 20, số khép lại cho tuần từ 14 cho đến 20 tháng 6 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 21 cho đến 27 tháng 6. Thưa ông Trần Khắc Minh, đúng như ông đã phân tích cũng như là lưu ý từ vài số trước, quả nhiên là biên bản cuộc họp FOMC, Ủy ban Thị trường mở Mỹ vừa công bố vào rạng sáng ngày 17 tháng 6 theo giờ Hà Nội đã gây ra những biến động rất lớn trên thị trường tài chính. Thưa ông có nhận xét như thế nào về biên bản cuộc họp FOMC lần này ạ? Vâng, trong tuần vừa qua chúng ta thấy một sự kiện gây xáo trộn khá mạnh toàn bộ thị trường tài chính. Đó là cuộc họp Ủy ban Thị trường mở vào rạng sáng ngày 17 giờ Hà Nội. Sau khi công bố biên bản cuộc họp thì đã gây những phản ứng khá mạnh giữa các thị trường với nhau. Điều này thì trong các số trước, đặc biệt là số 19 gần đây, tôi cũng đã lưu ý các vị là hết sức thận trọng trong cuộc họp này, bởi vì theo như dự tính của cá nhân tôi thì cuộc họp này sẽ bắt đầu nói đến vấn đề tapering, tức là thu hẹp hay còn gọi là thắt chặt tiền tệ. Tất nhiên không phải thắt chặt ngay, nhưng bắt đầu nói đến. Thì chúng ta biết rằng trong biểu đồ dot plot có đến 13 trên tổng số 18 thành viên của Fed đã bỏ phiếu cho sẽ tăng sớm lãi suất so với kế hoạch là đến năm 2024 thì mới tăng. Thì bây giờ họ muốn là sẽ tăng 2 lần trong năm 2023. Và do vậy thì thị trường phản ứng rất mạnh. Chúng ta biết rằng là đóng cửa cuối tuần, tất cả các thị trường chứng khoán của Mỹ và kể cả châu Âu đều xuống mạnh. Riêng thị trường chứng khoán Mỹ thì đây là tuần xuống mạnh nhất tính từ tháng 10 năm 2020, tức là cách đây khoảng 8 tháng. Và mặc dù trong tuần cũng đã lập, ví dụ như là chỉ số S&P 500 và chỉ số Nasdaq 100 cũng đã lập đỉnh mới, tuy nhiên là điều chỉnh rất mạnh. Chúng ta thấy thêm thị trường hàng hóa, đặc biệt là vàng và đồng bị bán tháo cực mạnh, và cặp tiền liên quan đến đồng đô la Mỹ đều biến động rất lớn. Do khi mà thị trường phản ứng với thông báo là có khả năng là sẽ tăng 2 lần lãi suất trong năm 2023 thì đồng đô la Mỹ phục hồi rất mạnh, và dẫn xuất của nó theo các cặp tiền liên quan đến đồng đô la Mỹ đều biến động mạnh. Do vậy tôi đánh giá biên bản cuộc họp FOMC cũng như là quyết định của Fed, tất nhiên là quyết định của Fed về lãi suất thì không thay đổi, nhưng phát biểu và những hàm ý của các thành viên Fed thì cho thấy rằng là đây có thể là bước ngoặt thay đổi về chính sách sắp tới, chính sách tiền tệ của Fed. Do đó, bắt đầu từ những thời gian tiếp theo, chúng ta cần phải theo dõi rất là kỹ các tình huống có thể xảy ra biến động bất thường trên thị trường tài chính nói chung. Vàng, dầu thô và các cặp tiền mà chúng ta thường hay lưu ý theo dõi như là Euro USD hoặc USD Yên Nhật đều đã dịch chuyển đúng như ông đã dự báo cũng như là phân tích từ các số trước. Thưa ông có nhận xét như thế nào về những thị trường này cũng như là chúng ta có cần lưu ý gì tiếp theo hay không ạ? Như chúng ta đã biết, ở số 19 tôi đã đánh giá rằng chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index
nếu vượt qua được mức 90.72 thì sẽ lên mạnh. Và chúng ta thấy là trong tuần vừa qua, đặc biệt là sau khi công bố biên bản cuộc họp Ủy ban thị trường mở, thì chỉ số này tăng rất mạnh và đóng cửa tuần ở trên mức 92. Vậy thì tôi đánh giá xét về mặt kỹ thuật thì chúng ta nhìn đồ thị, trong đồ thị trung hạn weekly, thấy rằng chỉ số này tiếp tục có xu hướng tiến về mức 92.84. 92.84. Nếu breakout ra khỏi mức này thì chỉ số này sẽ đi lên mạnh mẽ. Và như vậy các hàng hóa cũng như là tiền tệ liên quan đến đồng đô la Mỹ cũng sẽ biến động theo biến động của chỉ số này. Nếu nhìn đồ thị daily của chỉ số DXY, chúng ta thấy rằng là có thể trong ngắn hạn trước mắt, khi mà hướng lên vùng 92.84 thì chỉ số này cũng có thể sẽ điều chỉnh xuống, do đã lên quá mạnh, nhưng chỉ là điều chỉnh nhẹ thôi. Tôi không nghĩ là chỉ số này sẽ đi xuống. Hay đánh giá chung thì có lẽ chúng ta chờ cho chắc chắn, khi chỉ số này vượt qua mức 92.84, chúng ta có thể đưa ra kết luận rằng chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY đã xác lập đáy và sẽ đi lên trong trung hạn. Cặp tiền liên quan khá chặt chẽ với cả sức mạnh đồng đô la Mỹ là cặp euro đô. Chúng ta nhìn vào đồ thị ngày, chúng ta thấy rằng cặp tiền này đã bị sell off mạnh vào cuối tuần, đặc biệt là sau khi mà công bố biên bản cuộc họp Ủy ban thị trường mở. Hiện tại thì tôi đánh giá trong ngắn hạn, trong trường hợp cặp tiền này vẫn tiếp tục ở phía dưới mức 1.2150 thì cặp tiền này vẫn tiếp tục hướng về vùng mà tôi đã tính toán từ trước, đã nhắc nhiều lần, đó là vùng 1.16 đến 1.15. Trong trường hợp breakout ngược, hay còn gọi là vượt lên trên mức 1.2150 thì có thể cặp tiền này đã hết điều chỉnh và đi lên tiếp vùng 1.25 đến 1.26. Tôi đánh giá khả năng này trong ngắn hạn là thấp. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn phân tích thì là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta nhìn vào đồ thị daily thì chúng ta thấy rằng là sau khi mà cặp tiền này được hỗ trợ của DXY hồi phục rất mạnh thì trong tuần vừa qua cặp tiền này đã vượt 110. Tất nhiên là vẫn chưa vượt 110.96. Tuy nhiên tôi đánh giá khả năng rất có thể là cặp tiền này sẽ vượt 110.96 để đi lên 112 cho đến 113.5. Trong trường hợp ngược lại, nếu bị thủng mức 109.16 thì cặp tiền này sẽ điều chỉnh về khu vực 106.7 đến 105.8. XAU hay còn gọi là vàng chỉ số, đồ thị daily cho thấy đóng cửa tuần ở mức thấp nhất trong tuần là dưới 1.764 đô la Mỹ một ounce. Vậy trong ngắn hạn có thể XAU sẽ hồi phục nhẹ trước khi tiếp tục đi xuống khu vực 1.730 đến 1.725 hoặc sâu hơn, thậm chí là 1.681 đô la Mỹ một ounce. Tôi xin lưu ý mức 1.674 đô la Mỹ một ounce là mức quyết định xu hướng về trung hạn cho vàng. Do đó chúng ta cần liên tục theo dõi mức này. Còn trong trường hợp
vàng điều chỉnh lên vượt qua 1.795 thì có thể sẽ hồi phục tiếp. Cuối cùng, dầu thô WTI. Chúng ta quan sát đồ thị ngày thì thấy rằng trong tuần dầu thô đã có lúc lên đến 72.46 đô la Mỹ một thùng. Sau đó điều chỉnh xuống. Đặc biệt là khi mà chỉ số DXY, sức mạnh đồng đô la Mỹ tăng vọt thì dầu cũng điều chỉnh xuống. Tuy nhiên là đóng cửa dầu thô vẫn ở trên mức 70 đô một thùng. Sắp tới có hai hướng cho dầu thô. Hướng thứ nhất, tiếp tục breakout lên trên mức đỉnh gần là 72.46 đô la Mỹ một thùng thì tiếp tục hướng về khu vực 75 đến 77 đô la Mỹ một thùng. Trong trường hợp không vượt nổi mức 72.46 thì dầu thô tạm thời sẽ điều chỉnh xuống khu vực 70 đến 68 đô la Mỹ một thùng hoặc có thể là sâu hơn. Đó là những đánh giá ngắn gọn về những mặt hàng, những cặp tiền mà chúng ta vẫn liên tục phân tích và theo dõi. Thưa ông có thể tóm tắt những sự kiện liên quan đến dịch chuyển địa chính trị đã diễn ra trong tuần vừa qua hay không ạ? Trong tuần vừa qua cũng diễn ra những sự kiện khá quan trọng xét về mặt dịch chuyển địa chính trị trên toàn cầu. Đó là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống Mỹ Joe Biden sang châu Âu. Ông ta dự cuộc họp thượng đỉnh G7, cuộc họp thượng đỉnh Liên minh châu Âu, cuộc họp thượng đỉnh của khối NATO và đặc biệt là ngày 16 tháng 6. Cuộc họp thượng đỉnh giữa Joe Biden và Vladimir Putin đã diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ. Chúng ta cần lưu ý rằng cho dù có thể những dịch chuyển về địa chính trị không phản ứng ngay lập tức hay còn gọi là không ảnh hưởng ngay lập tức vào thị trường tài chính nói chung, nhưng xét về mặt lâu dài thì có thể. Tôi đánh giá ngắn gọn như sau. Thông qua kết quả các cuộc họp thượng đỉnh, đặc biệt là cuộc họp thượng đỉnh G7 cũng như là Liên minh châu Âu, thì chúng ta thấy rằng đây là những cuộc họp rất quan trọng, mang tính tập hợp lực lượng để chuẩn bị cho một giai đoạn mới tiếp theo. Chúng ta thấy rằng là như vậy, xét về mặt hình thức thì đó là một chuyến công du nước ngoài khá thành công của ông Joe Biden, Tổng thống Mỹ. Ông ta đã thống nhất được ông ta và xoa dịu các đồng minh tại châu Âu cũng như ở trong G7. Và đặc biệt nổi lên một vấn đề, đó là như trong thông báo chung của hội nghị G7 thì nhắc đến Trung Quốc rất nhiều, 25 lần. Điều đó cho thấy rằng một mặt trận mới đang hình thành và có thể dẫn đến những thay đổi mang tính cơ bản về địa chính trị trong thời gian một vài năm tới. Cuộc họp với Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Geneva, Thụy Sĩ ngày 16 tháng 6 cũng khá quan trọng. Đó là ít nhất là hai cường quốc về hạt nhân này đã có những kênh liên lạc nhất định. Họ đã thống nhất cử lại đại sứ sang quốc gia của nhau, trước đó là rút hết, và thống nhất một số vấn đề, tất nhiên là không nói ra trong họp báo riêng rẽ, nhưng được đánh giá rằng khá là tốt, bởi vì ít nhất là sẽ không tiếp tục gây thêm căng thẳng giữa Mỹ và Nga nữa. Điều đó cũng cho thấy có thể đây là một chiến lược địa chính trị rất rõ ràng của Mỹ
đó là tìm cách cô lập Trung Quốc. Để sâu xa hơn ấy, thì không đủ thời gian, cho nên là tôi đánh giá rằng đây là những cuộc họp thượng đỉnh rất đặc biệt. Cuộc họp thượng đỉnh NATO cũng đưa Trung Quốc như là một đối thủ tầm chiến lược trong tương lai. Và đó là những tin tức mà người Trung Quốc không hề thích thú một tí nào. Có lẽ nhiều người sẽ hỏi rằng liệu nó có liên quan đến thị trường tài chính hay không? Trong lịch sử chứng tỏ rằng tất cả những dịch chuyển địa chính trị đều liên quan đến thị trường tài chính ở mức độ khá nghiêm trọng, khá sâu. Tuy nhiên ngay lập tức thì không. Có lẽ chúng ta sẽ chờ một thời gian nữa rồi sẽ đánh giá lại tình huống sẽ như thế nào. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, vào tuần này chúng ta cần lưu ý ngoài những tin tức liên quan đến các thị trường như là Mỹ, Anh, Đức, các tin tức kinh tế bình thường. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, vào tuần này chúng ta cần lưu ý ngoài các tinh tế. Thưa quý vị và các bạn, vào tuần này, ngoài những tin tức kinh tế thường kỳ liên quan đến các thị trường như là Anh, Mỹ, Pháp, Đức, v.v., chúng ta còn cần lưu ý 2 cuộc họp của Ngân hàng Trung ương Anh và Trung Quốc. Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy quay trở lại chương trình vào thứ 2 tuần sau để chúng ta có thể cùng tiếp tục theo dõi cũng như là tổng hợp, phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.